Võ Tòng, sao hai chiếc mô tô tối hôm qua lấy về lại hỏng hóc vậy? Sao mà sửa mãi không xong? Cậu làm gì đêm qua vậy? Chuyện gì xảy ra thế? Chú Ngân, vào đây nói chuyện, đừng làm con gái tôi sợ, còn sớm mà. Đi lại không tiếng động trong sân. Trưởng làng nhìn chằm chằm vào Võ Tòng. Trưởng làng đi vào la hét thế kia. Kim Liên cũng tò mò đi ra xem. Anh họ, đây là trưởng làng Võ Phúc Ngân. Chú đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó chứ. Mặt đối mặt. Như thể tôi làm điều gì đó sai trái lắm. Em đâm bị thương hai người đó. Giờ anh biết giải thích với dân làng ra sao đây? Anh họ cần một lời giải thích hợp lý. Võ Tòng đâm bị thương hai người, rồi bỏ đi không thể chấp nhận được. Những người đó là trưởng làng của làng bên dẫn đến. Những người đó gặp chuyện, sau đó đi tìm trưởng làng la mắng. Anh họ, anh sợ trưởng làng tới mức đó sao? Võ Tòng, người ta tôn trọng trưởng làng của mình mà. Tôn trọng cái gì chứ? Trưởng làng của họ là một tên côn đồ xấu tính. Chú nghĩ mọi người đều như chú à? Một xu công quý cũng muốn dành cho làng. Trưởng làng như chú, không chỉ 10 dặm 8 làng, cả 2 huyện 3 khu, cũng khó tìm thấy được người thứ hai như vậy. Cháu trai nói có vẻ như than phiền và phê bình, nhưng thực chất là khen ngợi trưởng làng rất tốt. Không đâu, tôi cũng không tốt lắm đâu, đều nhờ cậu giúp đỡ tôi. Dân làng tốt, ai cũng nghe lời, cùng nhau làm việc tốt, ai không muốn kiếm tiền nhiều hơn, ai không muốn giàu lên, cậu nói đúng không? Công Quân Nhã nhìn hai người họ khen qua khen lại, nói chuyện không đi vào vấn đề chính, càng thêm bực tức. Chuyện hôm qua, giờ giải quyết sao đây? Em đã đâm người ta bị thương rồi. Em không sợ bọn chúng đến trả thù sao? Em họ khiến anh lo lắm. Chuyện gì mà có Võ Tòng đâm người ta bị thương nữa? Tối qua cậu lại gây chuyện rồi phải không? Đúng là không có ngày nào yên. Võ Tòng đành phải giải thích rõ tình huống hôm qua, kể ra chi tiết từ việc Lý Bằng bị đánh đến tóm gọn nhóm giang hồ. Em gây chuyện với 8 người đó mà không sợ sao? Này, cậu làm anh họ của người ta thế nào đây? Cậu không biết năng lực của em họ mình nửa năm nay à? Cũng bình thường thôi, Võ Tòng làm vậy suốt ý mà. Anh họ nghĩ tới cảnh tượng đó chân tay run lẩy bẩy. Thường làm trò này à? Đầu anh họ nổ một tiếng sấm. Họ là băng đảng lang thang khắp nơi. Em đã dẫn dụ họ vào địa phận thị trấn xếp lỗ quản lý. Họ bị cảnh sát bắt rồi. Chuyện chỉ có vậy thôi mà. Anh đừng bận tâm nữa, họ không làm được gì em đâu. Ở Lương Sơn Bạc, hoặc họ không vào được, hoặc nếu vào cũng ra không được. Đừng nói là 8 người, dù 80 người cũng không dám bén mảng tới Lương Sơn Bạc đâu. Công Quân Nhã nhìn chằm chằm Võ Tòng. Đây có phải là Võ Tòng, thằng em họ lưu manh năm nào? Kim Liên đang quét sân, nghe mà hơi ngạc nhiên. Mặc dù đã quen với chuyện thằng chồng hay gây rối bên ngoài, nhưng vẫn hơi sợ hãi. Võ Tòng, nếu như vậy thì hai chiếc mô tô kia là của mình rồi. Cảnh sát không tịch thu chứ? Nếu xác định họ là tổ chức phạm tội, hai cái mô tô kia khả năng cho mình luôn quá. Hư, đây là cái giá họ phải trả cho việc đánh em vợ tôi, bọn nhãi nhét. Công Quân Nhã cầm trong tay số tiền 500 tệ mà em họ Võ Tòng trả lại hôm qua. Tối qua hắn suy nghĩ cả đêm. Võ Tòng đã làm một việc điên cuồng như chó bị dồn vào đường cùng. 500 tệ đó dự định lén đưa cho vợ em họ. Có vẻ không cần nữa rồi. Lý Hồng Mai dẫn vài người phụ nữ đến, vui vẻ, cười đùa bước vào sân. Suốt từ sáng đến tối phải nhặt hạt dưa đen. Tiền công mỗi ngày 10 tệ, phụ nữ trong làng cũng có thể kiếm được thu nhập. Liên, Võ Tòng, chúng tôi tiếp nhận công việc hôm qua rất thuận lợi. Không cần hai người sắp xếp đâu. Hai người lo việc của mình đi. Công Quân Nhã ăn sáng nhà em họ. Tai nghe mắt nhìn. Cuộc sống em họ đảo lộn toàn bộ. Anh họ của Võ Tòng sáng sớm chạy tới chắc sợ hãi lắm. Cậu cứ làm cái trò này mãi cũng không phải chuyện hay đâu. Sợ gì, đã có công an lập hồ sơ rồi. Xe tải nhỏ cũng ổn. Hai chiếc mô tô cũng vậy, đều đã đăng ký tại đồn cảnh sát. Người ở Lương Sơn Bạc cứ sử dụng thoải mái. Nghĩ đến làng của đại biểu ca, chưa có ai đứng ra thu mua hạt dưa đen. Vậy việc này giao cho anh họ phụ trách. Thu mua được nhiều thì anh họ cũng có thể kiếm được một khoản. Võ Tòng à, cục trưởng Lưu của cục công thương huyện, cả ngày hôm qua đợi cậu ở trụ sở thị trấn mà vẫn không gặp được cậu. Chỉ là thủ tục cấp giấy thu mua hạt dưa đen thôi mà. Phải là tự tôi đến mới được à? Chú Ngân đến là được rồi, nhưng phải có chữ ký của cậu. Thật là phiền quá chú ơi. Lát nữa tôi đi với chú. 3 ngày trước, Nhạc Sinh Long biết Võ Tòng còn chưa làm giấy chứng nhận thu mua hạt dưa đen. Anh ta liên hệ với bạn thân Lưu Tinh Mão, người trước đó đã hứa sẽ làm việc với Võ Tòng. Lưu Tinh Mão, cậu dám lừa tôi? Cậu đang làm gì ngớ ngẩn vậy? Họ Nhạc kia, làm gì mà cậu chửi tôi? Đi đi, giọng điệu của cậu như chúng ta là kẻ thù. Tôi còn tưởng tôi với cậu là bạn học cũ, học chung trường ngày xưa. Nhạc Sinh Long không hiểu nổi, không phải nói Lưu Tinh Mão dẫn người đi kiểm tra 5 vạn cân hạt dưa đen của Võ Tòng sao? Sao lại đột ngột thay đổi, cấp giấy phép cho làng Lương Sơn Bạc rồi? Hắn cho cậu lợi ích gì? Đồ khốn nạn, bán đứng bạn bè. Cậu có muốn làm cục trưởng nữa không? Lời nói của cậu có ý gì? Muốn thách thức tôi à? Chuyện tôi làm cục trưởng hay không cậu có quyền quyết định à? Lưu Tinh Mão, chờ đấy. Nhạc Sinh Long, đồ chết tiệt, nề tình là bạn bè lâu nay. Nãy giờ tao không nói gì, nhưng mày quá đáng. Tao không thể làm cục trưởng. Tao xem thử công ty của mày sau này làm ăn kiểu gì. Mày dám thách thức tao à? Hãy chờ xem.
Lưu Tinh Mão nói những lời này khiến Nhạc Sinh Long bỗng dưng ngừng ý định làm chuyện xấu. Lúc này mới nhận ra còn nhiều mối ràng buộc với Lưu Tinh Mão. Trong anh có tôi, trong tôi có anh, đối đầu chỉ có cùng chết. Lưu Tinh Mão à, cậu chỉ biết nhìn hai đứa mình bị một thanh niên nông thôn làm loạn. Tôi không nuốt nổi cục tức này. Tôi phải giết hắn. Sợ cậu không giết được hắn. Hắn giết cậu trước rồi. Tôi nói thật với cậu, cấp trên bảo hộ Lương Sơn Bạc đang bảo vệ tiểu tử đó đấy. Cái gì? Cấp trên đang bảo vệ Lương Sơn Bạc? Tôi không hiểu ý nghĩa câu nói của cậu. Long Tổng, con gái Đồng huyện, Đồng Tiểu Mỹ dạy học ở Lương Sơn Bạc, chính xác là do Đồng huyện sắp xếp. Bất kể thế nào, hãy đợi con gái ông ấy rời đi, đợi khi con mắt của Đồng huyện không còn giám sát Lương Sơn Bạc nữa, rồi cậu mới làm chuyện được không? Nghe thấy lời này, Nhạc Sinh Long bất ngờ nhận ra, thật ra anh không thể làm gì được với Võ Tòng. Cậu về đi đã, lát nữa người Lương Sơn Bạc sẽ đến đây. Võ Tòng cùng trưởng làng đến sở công thương một chuyến, sau đó ghé thăm cửa hàng quần áo của Tiểu Hồng. Còn sếp Lỗ thì ghé nhà Lý Bằng điều tra, sự việc đều nằm trong tầm tay của sếp Lỗ. Thấy Tam tỷ phu đến, Lý Bằng sợ hãi cả tinh thần lẫn thể xác. Quân nhã, nhà tôi đã làm được 4 túi. Cậu bảo người thân nhà mình đến gom hàng đi, như đã hứa, giá 1 cân 1 đồng nhé. Đúng rồi, cứ theo lời tôi đã nói, 1 cân 1 đồng là giá cao nhất trong vài năm qua. Lão trưởng làng hung hăng, nghe nói Quân nhã đang thu mua hạt dưa đen, đem theo đám lâu la tới quát tháo. Giải tán hết. Thu cái gì mà thu, năm nay giá 80 xu 1 cân, tao sẽ thu mua hết. Quân nhã, mày dám để đứa em họ sang làng này thu mua hạt dưa đen, trước tao sẽ giết mày, rồi tao sẽ giết hắn.